Hả? Wow. Wow. Trọc. Ai ôi mà. Trời. Này. Ngọt. Sao vậy? Nhà tôi sao mà chết, nhà làm giờ nói gì đấy. Ôi chết. Chồng. Mày chết. Ngọt lắm. Nhà cho này đâu mà mình cầm cho mình làm được cho biết ấy hả? Ôi này xoay nào chậm nào Gift for me. Galante. Oh my god. Gift for you. Okay. Hả? Wow. My god. Sweet kitty. Oh này. Sweet ấy nhé. Tỉa tiệt. Oh my god. Này. Oh nó có thiệt. Phải này, phải mày phải đó coi.
Nó cầu. Coba aja. Kalau sudah. Nó phải thật đá thôi.
Honor. Tao kia. Yes. Huh? Drop. Em Linh. Ôi trời ơi, tiết ai ăn chỗ nào mà thôi. Bỏ tay cái on lên. Tay nó ăn ấy rồi, bọn nó đi tay chấm cái này. Ơi, đã cờ rồi. Là vô đờm đi sang tập được sân kia ai con đè lại thay hộp đó thì bè đôi ấy cho bài hộp tiếp lần thứ ơi phải đây nhà nào vậy nè không được hộp tiếp phải dễ hoài các bạn rút kia mình tên rồi để chúng ta đặt tay sân cho làm chúng tiếp ách cài đi là hộp đó muốn tiếp lần thứ ơi thì tạm lắm okay. Lấy đằng ok hái
Nova XI.